báo hoa mai Anna nuôi hai con non. Đi săn, bị bao vây bởi một bầy chó hoang. May mà chó hoang không biết trèo cây, nếu không sẽ xảy ra một thảm kịch thật sự. Chó hoang thấy Anna không có cách nào chỉ có thể từ bỏ, nhưng chúng không đi xa, mà đi thẳng đến nơi ẩn náu của hai con non. Chó hoang là muốn giết hết. Mối nguy hiểm của Anna tạm thời được dỡ bỏ. Nhưng điều khiến nó lo lắng hơn là hai con non ở nhà. Tình hình của con báo nhỏ rất nguy hiểm. Báo hoa mai Anna ánh mắt đượm buồn, trong lòng nghĩ đám chó hoang này không phải là thứ nó có thể đối phó, chỉ có thể hy vọng hai con báo nhỏ có thể tự trốn, không bị chó hoang tìm thấy. Con báo nhỏ cảm thấy nguy hiểm, ở gần, lặng lẽ trốn, bất động, cuối cùng may mắn tránh được chó hoang tìm kiếm. Đợi đến khi bầy chó hoang đi xa, báo hoa mai mẹ mới dám yên tâm đi tới. Nơi này không còn an toàn nữa, con non phải được chuyển đến nơi an toàn, càng sớm càng tốt, nhưng nhiệm vụ nuôi con không dễ dàng. Nó không thể chăm sóc đàn con khi đi săn để nuôi sống gia đình. Nó cũng chỉ có thể nhanh chóng bắt được con mồi trước. Đây mới là nền tảng sống sót. Anna nhìn con đại bàng trên cây. Leo cây rất đơn giản đối với báo hoa mai. Nó nhảy 2-3 cái liền đến trên cây, trực tiếp móc tổ đại bàng. Mẹ đại bàng nhìn thấy xong toàn lực đuổi đi. Anna không muốn xảy ra quá nhiều xung đột với đại bàng, chỉ có thể bất đắc dĩ nhìn rồi đi. Cách đó không xa, một đàn linh dương đang nhàn nhã gặm cỏ. Cơ hội của Anna cuối cùng đã đến, nhưng săn bắn không dễ dàng. Phía sau còn có một con sói cáo đang đi theo. Nó cần tiếp cận con mồi một cách lặng lẽ, dựa vào tấn công bất ngờ mới có thể săn thành công. Anna nhẹ chân đi về phía trước, sau đó phát động một đòn chí mạng. Nhưng mục tiêu của Anna không phải là linh dương, mà là bắt được một con mèo, động vật nhỏ. Tuy nhiên, mùi của con mồi có thể thu hút nhiều kẻ săn mồi hơn. Anna phải đi sớm. Trong mùa sói nhiều thịt ít này, luôn luôn có đôi mắt cho con mồi, đặc biệt là chú kền kền trên bầu trời. Thấy mẹ lâu như vậy không về, hai con báo nhỏ trong nhà bắt đầu bồn chồn. Những đứa trẻ cần thức ăn để no bụng, có lẽ là nguyên nhân của cơn đói. Một trong số chúng tự ý ra khỏi hang. Hang không còn an toàn nữa, nhưng đi ra ngoài chắc chắn là rất nguy hiểm. Mơ ấy mắn thay, con còn lại nhút nhát hơn, ngoan ngoãn ở lại chỗ cũ không ra. Và con báo nhỏ nghịch ngợm đó đi khập khiễng và nghĩ đến việc leo lên cây, giống như một đứa trẻ nghịch ngợm, không biết trời cao đất dày. Một con sư tử cái đang tìm đúng chỗ, sẵn sàng sinh sản. Trong quá trình sinh sản, nó sẽ rời khỏi đàn sư tử, tự mình hoàn thành nhiệm vụ sinh sản và chăm sóc đàn con. Nhưng thật không may, sư tử cái đang tiến về phía hang động của Anna. Cùng lúc đó, Anna cũng lên đường về nhà. Nó gọi đàn con như thường lệ, nhưng vẫn không nhận được phản hồi. Nó vội vàng đi tìm. Đúng lúc này, sư tử cái cũng đến đây. Sư tử cái không biết đây là hang của báo hoa mai, nhưng con báo nhỏ tự mình đi ra ngoài lại bị nó nhìn thấy. Sư tử và báo hoa mai là mối quan hệ cạnh tranh, chỉ cần có cơ hội đều sẽ nhân cơ hội giết chết đối phương. Sau khi sư tử cái nhìn thấy một con báo nhỏ riêng biệt, không chút do dự nhảy lên. Mặc dù mẹ báo hoa mai đã về rồi, nhưng đã quá muộn, con báo nhỏ đã rơi vào miệng sư tử cái. Sức mạnh của đối thủ khiến Anna không dám phản công. Nó mặc dù rất muốn lên cứu giúp, nhưng biết đây là ném trứng vào đá, thậm chí có thể tự sát, cho nên nó chỉ có thể khẩn trương trốn vào trên cây. Sư tử cái lộ ra sau khi đặt con báo nhỏ xuống, biểu hiện vô cùng kiêu ngạo, hình như là đang làm một chuyện rất vui. Đợi đến khi sư tử cái rời đi, Anna vội vàng tiến lên xem tình hình của đàn con. Nhưng sư tử cái không thể để lại báo con sống sót. Con báo nhỏ không còn dấu hiệu của sự sống. Nỗi đau khi mất một đứa con làm cho Anna thận trọng hơn. Nó bắt đầu thay đổi hang động để đảm bảo con non duy nhất được an toàn. Ngôi nhà mới được chọn trong một cây gỗ khô rơi xuống. Anna an ủi bé đừng sợ hãi, sau này nhớ cảnh giác chú ý hơn một chút. Hôm nay Anna vẫn không tìm được thức ăn. Sau đó, nó đưa ánh mắt nhìn vào một cái hố khác trong thân cây. Cú mặc dù kích thước cơ thể rất nhỏ, không có hai lạng thịt, nhưng trong mùa khó khăn, khi con mồi thiếu, thịt muỗi dù nhỏ đến đâu cũng là thịt, có ăn còn tốt hơn không có. Không lâu sau đó, Anna chuyển đến một ngôi nhà mới. Con non mặc dù chỉ mới hơn 1 tháng tuổi, nhưng sau khi mất anh trai, luôn cảnh giác với môi trường xung quanh. Con báo nhỏ ở tuổi này rất dễ bị tổn thương, bất kỳ động vật nào cũng có thể gây hại cho nó. Mơ ấy mắn thay, nó đã học được cách trốn, biết cách bảo vệ bản thân khỏi bị phát hiện. Thời tiết ngày càng khô, hầu như tất cả các loài động vật đều đi trên con đường ngàn con dấu. Ngày ở châu Phi rất nóng. Hôm nay Anna vất vả bắt được một con linh dương, nhưng nó vẫn chưa đi được vài bước, bị bầy chó hoang phát hiện dấu vết. Chó săn cũng để ý thấy bên này, vì thế mà chó săn và đàn chó hoang đánh nhau. Nữ hoàng chó săn dễ dàng với một địch 3. Anna quay đầu nhìn thấy cảnh này, bên trong đang chảy máu, nhưng cũng không có cách nào. Đến chiều tối, đàn chó hoang chuẩn bị cả gia tộc chuyển đến nhà mới. Trong lúc chúng vui mừng, không may bị con sư tử kia
chuẩn bị sinh con nhìn thấy, khi chó hoang trưởng thành không chú ý. Sư tử cái tấn công và giết một chó hoang con, chó hoang cái quay lại tìm. Sau khi nghe thấy tiếng động nhưng lại nhìn thấy một cảnh làm cho nó bão tố. Vì thức ăn khan hiếm, sư tử cái ăn sạch chó hoang con. Nếu đổi thành bình thường thì sẽ không xảy ra chuyện này. Thời gian trôi qua từng ngày, do hạn hán, một con voi già chết bên hồ. Vì vậy, chó săn và chó hoang lại xung đột. Lần này do chó hoang toàn bộ tộc xuất động. Dựa vào lợi thế về số lượng, chỉ có thể tìm cách bảo vệ mông của mình. Tuy nhiên, vì sự tức giận lần trước, đàn chó hoang không có ý định để nó dễ dàng như vậy. Trực tiếp đuổi theo nữ hoàng chó săn 3 km, chó săn sống sót với sức chịu đựng siêu mạnh. Cuối cùng cũng cứu được một mạng nhỏ. Nữ hoàng chó săn này cũng rất thù hận, trở về lập tức triệu tập toàn bộ tộc nhân, muốn tìm đàn chó hoang để xin lời giải thích, nhưng không tìm thấy nhau. Lại gặp sư tử cái, nhìn thấy khí thế của tộc nhân mình vừa vặn, vì vậy chỉ đơn giản là tìm rắc rối với sư tử, nhân tiện cũng có thể cướp đoạt thức ăn trước mắt. Sư tử cái cuối cùng cũng trốn lên cây, còn suýt chút nữa thì chết. Sư tử cái bị chó săn nhưng không sao. Trong lòng phẫn nộ nói cho sư tử vương, vua sư tử lập tức giết chết tổ chó săn. Nữ hoàng chó săn sợ hãi nhanh chóng chạy trốn. Sư tử cái cũng trả thù nó. May mắn thay, những loài như chó săn rất khó sống, thoát khỏi sự ngăn chặn của đàn sư tử lần này. Sau đó bầy sư tử cũng không có cách nào, chỉ có thể từ bỏ lần báo thù này. Sau đó chúng để mắt đến trâu rừng, một cuộc săn bắt sẽ bắt đầu ngay lập tức. Đây là một con trâu nước nặng, gần 500 kg. Muốn bắt một con mồi mạnh mẽ như vậy, có thể phải trả giá bằng máu. Hai bên đã trải qua một cuộc chiến, con trâu cuối cùng đã thua và chạy xuống nước. Có thể giữ mạng sống, đối mặt với kẻ thù trong nước, sư tử bất đắc dĩ chỉ có thể từ bỏ. Sau đó chúng chuẩn bị đi săn hươu cao cổ. Nhưng hươu cao cổ khó hơn trâu nước, cuối cùng cũng không có chuyện gì xảy ra. Báo hoa mai và chó săn và chó hoang không thể chống lại nhau, cho nên nó chỉ có thể lựa chọn cố gắng tránh bọn chúng. Anna đi về phía một con sông khô cạn, hy vọng có thể tìm được chút đồ ăn ở đây. Đói không còn lựa chọn nào khác, nhưng nhiều con cá lớn dưới bùn để Anna khơi lại hy vọng cho cuộc sống. Báo hoa mai không có kinh nghiệm bắt cá, mất nhiều thời gian mới bắt được một con. Trên người còn bị dính đầy bùn. Nhưng so với những con mồi khác, bắt cá lớn dễ hơn nhiều. Nó quyết định giấu thức ăn trước, dành thời gian để có thêm cá. Sau khi giấu con cá lớn, Anna lại trở về sông. Sau mấy lần bắt cá, động tác của nó rõ ràng thành thạo rất nhiều. Trước mắt là một trong số ít cơ hội được ăn no. Anna tự nhiên sẽ không dễ dàng buông tha. Báo hoa mai Anna từ một thanh niên mới lớn, một loạt các cú đánh. Sau khi mẹ nó rời đi, nó thay đổi từ phụ thuộc sang độc lập, cuối cùng trở thành một người mẹ. Anna nhìn con trai duy nhất của mình, trong mắt lấp lánh lời hứa không lời. Trong quy luật của tự nhiên, không có người chiến thắng tuyệt đối, chỉ có những người khôn ngoan, không ngừng học cách thích nghi. Anna dựa vào sự kiên trì và trí tuệ sinh tồn của người mẹ, mở ra một con đường sống trong một thế giới mới. Cuộc sống không đánh mất phẩm giá vì sự yếu đuối, ngược lại, nó tỏa sáng vì sự kiên trì. Nhưng Anna cuối cùng không cúi đầu trước số phận. Nó đầy bùn và mệt mỏi, đổi lại sự phát triển của đàn con và nhiều hơn nữa trong tương lai. Đây là sự kiên trì và trách nhiệm của một người mẹ.